Cảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chăm sóc con đã khiến cả cư dân mạng xúc động rơi nước mắt. Cách chia tay tốt nhất là để lại tình yêu vì con cái. Lời thú nhận ngây thơ của bé Xiang Xiang 6 tuổi trên sân khấu đã lay động toàn bộ cộng đồng mạng. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh hơn 4 năm rằng ly hôn không phải là dấu chấm hết cho tình yêu. Họ cùng nhau chia sẻ giấy tờ nuôi con, không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào trong quá trình trưởng thành của con và âm thầm bảo vệ con trai, cho phép cậu bé lớn lên trong tình yêu thương trọn vẹn. Cảnh tượng này cho chúng ta thấy rằng sự chia tay tốt nhất là trở thành những người bạn đồng hành đáng tin cậy nhất của nhau, để lại tình yêu thuần khiết nhất cho con cái. Dưới ánh đèn sân khấu, bé Xiang Xiang 6 tuổi nắm chặt micro, giọng nói dịu dàng của em vang vọng giữa đám đông. Cảm ơn bố mẹ vì luôn ở bên con mong bố mẹ sẽ hạnh phúc. Không có lời than phiền, không có sự dò hỏi ngập ngừng, chỉ có lòng biết ơn và lời chúc phúc chân thành. Phùng Thiệu Phong, ngồi trong khán giả, lập tức rưng rưng nước mắt, những giọt nước mắt nóng hổi lăn dài trên má. Triệu Lệ Dĩnh, ngồi bên cạnh, đầu ngón tay ửng đỏ, mắt ướt đẫm, lặng lẽ vươn tay ra và nắm chặt lấy tay Phùng Thiệu Phong. Bức ảnh hai người nắm tay nhau lan truyền chóng mặt trên mạng với những bình luận như tôi đau lòng quá, và đây là bức ảnh tiêu biểu nhất của một gia đình ly hôn. Ai mà ngờ rằng cặp đôi đã ly hôn được 4 năm này lại có thể viết lại định kiến về gia đình ly hôn bằng sự thấu hiểu ngầm của họ. Một số người cho rằng những cuộc chia tay trong ngành giải trí luôn đi kèm với sự xáo trộn và con cái chắc chắn sẽ trở thành nạn nhân, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã đưa ra câu trả lời tốt nhất bằng hành động của mình. Họ đã trở thành cặp đôi nuôi dạy con hòa hợp nhất. Vào những ngày lẻ, người cha, Phùng Thiệu Phong, ở bên cạnh con, giúp con làm bài tập về nhà và tham gia các hoạt động gia đình. Vào những ngày chẵn, người mẹ, Triệu Lệ Dĩnh, đảm nhiệm việc nấu ăn, kể chuyện và theo dõi sự thay đổi tâm trạng của con. Chế độ ăn uống, tiến bộ học tập và sở thích của con đều được ghi lại trong một tài liệu chung. Dù bận rộn đến đâu, cô ấy cũng không bao giờ bỏ lỡ các buổi họp phụ huynh hay đưa con đi khám bác sĩ. Điều đáng chú ý hơn nữa là họ không bao giờ nói xấu nhau trước mặt con mình. Hãy tưởng tượng người cha như một siêu anh hùng chơi bóng đá cùng con, còn người mẹ như một nữ thần có thể làm ra món sườn chua ngọt ngon nhất thế giới. Không có sự khó xử của một cuộc chiến tranh lạnh, không có sự oán giận của một cuộc giằng co, chỉ có sự bảo vệ lẫn nhau giữa cha mẹ. Điều này đã giúp cậu bé 6 tuổi này có được sự tự tin để lớn lên thành một chàng trai trẻ vui vẻ và lạc quan. Lời thú nhận của Xiang Xiang đã chạm đến trái tim của vô số người. Con cái không bao giờ quan tâm cha mẹ có sống chung một mái nhà hay không, chúng chỉ quan tâm đến việc được yêu thương vô điều kiện. Trong nhiều gia đình ly hôn, cha mẹ trút những mâu thuẫn lên con cái, để lại những vết sẹo trong lòng chúng bằng sự trách móc và thờ ơ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng 4 năm rằng hôn nhân có thể kết thúc, nhưng tình yêu thương của cha mẹ có thể kéo dài mãi mãi. Mối quan hệ của họ mang đến một bài học sống động cho tất cả các bậc cha mẹ đã ly hôn. Ly thân không phải là dấu chấm hết cho tình yêu, mà là một cách khác để bảo vệ nó. Bằng cách gạt bỏ những bất bình trong quá khứ, ưu tiên cảm xúc của con cái và xây dựng một cây cầu tình yêu với sự tôn trọng và thấu hiểu, trẻ em có thể lớn lên trong một môi trường tràn đầy tình yêu thương. Trên sân khấu, Tương Hương vẫn mỉm cười và cúi chào, trong khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong trao đổi nụ cười phía sau sân khấu, ánh mắt tràn đầy sự nhẹ nhõm và thấu hiểu. Cảnh tượng ấm lòng và hàn gắn này cho chúng ta thấy rằng sự chia tay tốt nhất không phải là việc không làm phiền nhau, mà là trở thành đồng đội đáng tin cậy nhất của nhau vì lợi ích của con cái. Nụ cười của con cái là ánh sáng quý giá nhất trong gia đình. Mong rằng tất cả các gia đình ly hôn đều hiểu rằng tình yêu thương của cha mẹ không bao giờ phai nhạt khi cuộc hôn nhân kết thúc. Nếu hai người yêu thương nhau chân thành, hãy nói lời tạm biệt một cách tốt đẹp, để lại tình yêu thuần khiết nhất cho con cái. Đó là sự viên mãn nhất mà bạn có thể dành cho chúng trong cuộc đời. 6 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã nuôi dạy con trai mình theo cách này. Triệu Lệ Dĩnh không thể ngồi yên tại một buổi họp phụ huynh giáo viên ở trường và đã nói 4 từ khiến cả căn phòng im lặng. Bạn nghĩ Phùng Thiệu Phong đang chuộc lỗi hay nhận ra điều gì đó? Sau 6 năm ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã dành rất nhiều thời gian trong buổi họp phụ huynh để nuôi dạy con trai mình như thế này, và cuối cùng chỉ nói được 4 từ, con trai đã làm tôi tự hào. Tất cả các bậc phụ huynh trong phòng đều sững sờ. Hãy nghĩ mà xem, khi người nổi tiếng ly hôn, việc ai được quyền nuôi con là điều không ai nói ra công khai, nhưng ai cũng thầm tranh giành. Những lời của Triệu Lệ Dĩnh chẳng khác nào thừa nhận 6 năm gian khổ của Phùng Thiệu Phong. Tôi cần thừa nhận điều gì? Tôi cần thừa nhận rằng người đàn ông này đã thực sự thay đổi. Hãy nhớ lại cuộc thi thể thao mùa thu năm ngoái, khi Phùng Thiệu Phong quỳ xuống một gối và để cậu con trai mệt mỏi của mình ngồi trên đùi nghỉ ngơi. Hình ảnh đó đã lan truyền chóng mặt, gây ra một làn sóng tranh cãi trên mạng. Có người nói anh ta đang diễn kịch, người khác nói anh ta đang trả nợ, nhưng nhìn vào bức ảnh đó, tôi chỉ có một cảm giác người đàn ông này thực sự kiệt sức và anh ấy thực sự chấp nhận số phận của mình. Ông ta đã thừa nhận điều gì? Ông ta thừa nhận rằng quả thực ông ta đã vắng mặt vào thời điểm đó. Khi họ ly dị, Triệu Lệ Dĩnh mới chỉ 2 tuổi.
Phong Thượng Phong bận rộn quay phim và nhận những vai diễn mới, trong khi Triệu Lệ Dĩnh phải vật lộn nuôi con một mình. Ai có thể ngờ rằng vài năm sau, người đàn ông này lại bù đắp cho tất cả thời gian đã mất theo cách gấp đôi, nên bổ sung đến mức độ nào. Ở cổng trường, ông luôn có mặt chờ đón con trai. Trên sân bóng đá, ông ngồi xổm xuống và dạy con trai cách giê bóng và chuyền bóng hết lần này đến lần khác, vẻ mặt nghiêm nghị như đang quay phim. Bảo tàng, phòng triển lãm, bảo tàng khoa học và công nghệ, ông đưa con trai đến bất cứ nơi nào có thể mở rộng tầm nhìn của cậu bé. Có lần, Triệu Lệ Dĩnh đăng lên mạng xã hội hoảng loạn nói rằng cô không tìm thấy núm vú giả của con mình. Phong Thượng Phong tình cờ có mặt ở đó và lập tức giúp tìm kiếm, lục tung các gối đệm trên ghế sofa hơn 10 phút trước khi cuối cùng tìm thấy nó trong một đống đồ chơi. Đây không phải là vấn đề lớn, nhưng cũng không phải là không đáng kể. Nhưng bạn phải hiểu rằng, đây là vợ chồng cũ sau khi ly hôn, và việc họ hợp tác một cách tự nhiên như vậy đòi hỏi một thiện chí rất lớn. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh kể với người khác rằng lịch trình hiện tại của Phùng Thiệu Phong hoàn toàn phụ thuộc vào các con. Trước đây anh ấy thường thức khuya, hay đi ngủ lúc 2 hoặc 3 giờ sáng. Còn bây giờ, anh ấy cho các con đi ngủ đúng 9 giờ 30 tối rồi mới đi ngủ. Tại sao? Vì đứa trẻ phải dậy lúc 7 giờ sáng, nên anh ấy cũng phải dậy cùng để làm bữa sáng. Sự thay đổi kiểu này không thể giả tạo trong 1 hoặc 2 ngày. Hãy nghĩ xem, một người đàn ông cần bao nhiêu quyết tâm để hoàn toàn thay đổi thói quen sinh hoạt của mình chỉ để phù hợp với nhịp sống của con mình. Quan trọng hơn, đó là về triết lý giáo dục. Phùng Thiệu Phong không phải là kiểu người bố chỉ đón con rồi đưa con đi học, sau đó về nhà chỉ chơi điện thoại. Anh dành thời gian làm đồ thủ công cùng con trai, dạy con vẽ và thậm chí còn dành riêng một phòng ở nhà làm, phòng học đầy ắp các dụng cụ và vật liệu. Ông từng nói với Triệu Lệ Dĩnh rằng các chàng trai nên mở rộng tầm nhìn và trải nghiệm những điều khác nhau. Họ không nên chỉ tập trung vào sách giáo khoa. Nghe thì có vẻ đơn giản, nhưng thực tế lại rất khó thực hiện. Nhiều ông bố nói rằng họ coi trọng giáo dục, nhưng trên thực tế họ chỉ tiêu tiền vào các lớp học mà không quan tâm đến bất cứ điều gì khác. Phùng Thiệu Phong thì khác, anh ấy thực sự đầu tư thời gian và năng lượng đồng hành cùng con trai trong suốt quá trình trưởng thành. Ai đó đã chụp ảnh 3 người họ đi ra ngoài cùng nhau, gọi họ là một gia đình 3 người thì không hoàn toàn chính xác, vì họ đã ly hôn. Nhưng khung cảnh đó rất thoải mái. Phùng Thiệu Phong nắm tay con trai, Triệu Lệ Dĩnh đi bên cạnh, bầu không khí rất tự nhiên, không có sự gượng gạo hay xa cách thường thấy trong những trường hợp ly hôn. Cách tiếp cận chín chắn này thực sự giúp giảm thiểu tác hại cho trẻ. Cậu bé giờ đã 6 tuổi, độ tuổi mà cậu bắt đầu hiểu mọi thứ. Cậu có thể chưa hoàn toàn hiểu ly hôn nghĩa là gì, nhưng cậu biết rằng cả bố và mẹ đều yêu thương cậu và sẽ luôn ở bên cạnh cậu. Cảm giác an toàn này quan trọng hơn cả một gia đình trọn vẹn. 4 từ của Triệu Lệ Dĩnh, hãy làm tôi tự hào, chính xác là những gì cô ấy muốn nói. Cô ấy không nói rằng Phùng Thiệu Phong nuôi dạy đứa trẻ đặc biệt xuất sắc, mà là anh ấy đã nuôi dạy một đứa trẻ xuất thân từ gia đình ly hôn trở nên khỏe mạnh và hạnh phúc như một đứa trẻ đến từ gia đình bình thường. Điều đó khó hơn bất cứ điều gì khác. Hãy nhìn những cặp vợ chồng ly hôn đang xé nát nhau, con cái họ phải chịu đựng bao nhiêu đau khổ khi bị mắc kẹt ở giữa. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thì không, họ đã chọn một cách sống cao thượng hơn. Anh lo sự nghiệp, em lo công việc, nhưng chúng ta sẽ cùng nhau chăm sóc con cái. Sự thấu hiểu ngầm này không phải là điều có thể giả tạo, đó là trạng thái chỉ có thể đạt được sau khi trải qua nỗi đau và sự suy ngẫm. Ngoại hình của Phùng Thiệu Phong cũng đã thay đổi, trước đây anh ấy thuộc kiểu thần tượng lịch lãm, nhưng giờ thì sao? Khuôn mặt anh ấy lộ rõ dấu hiệu lão hóa hơn, nếp nhăn quanh mắt cũng nhiều hơn. Anh ấy không còn quyến rũ như trước, nhưng lại toát lên vẻ giản dị, gần gũi hơn. Có lần, người ta chụp ảnh anh ấy đưa con đến công viên, mặc một chiếc áo phông và quần jean rất bình thường, tóc tai bù xù, trông giống như một người cha trung niên bình thường, nhưng cảnh tượng đó đặc biệt cảm động. Anh ấy quỳ xuống trước mặt con trai, kiên nhẫn buộc dây giày cho con, ánh nắng mặt trời chiếu rọi lên họ, ấm áp đến nỗi khiến người ta rưng rưng nước mắt. Chính xác thì Phùng Thiệu Phong đã trải qua những gì trong 6 năm đó, có lẽ đó là sự cô đơn sau ly hôn, có lẽ là cảm giác tội lỗi về quá khứ, hoặc có lẽ là việc chứng kiến con trai mình lớn lên và đột nhiên nhận ra mình đã bỏ lỡ điều gì. Dù là gì đi nữa, anh ấy đã chọn thay đổi, và thay đổi hoàn toàn. Anh ấy không còn là người chỉ quan tâm đến sự nghiệp và coi gia đình như việc làm thêm, mà đã thực sự đặt vai trò người cha lên hàng đầu. Việc Triệu Lệ Dĩnh nói, điều đó khiến tôi tự hào, cho thấy cô ấy đã nhìn thấy và đồng tình với điều đó. Sự công nhận này quan trọng hơn bất kỳ lời khen ngợi nào. Hãy thử nghĩ xem, một người vợ phải cao thượng đến mức nào mới có thể công khai thừa nhận những đóng góp của chồng cũ trước mặt rất nhiều bậc phụ huynh. Điều đó cũng cho thấy Phùng Thiệu Phong thực sự đã làm được điều khiến mọi người không nói nên lời trong suốt 6 năm qua. Có người nói rằng Phùng Thiệu Phong đang chuộc lại những lỗi lầm của mình. Có thể, nhưng tôi nghĩ nó không chỉ đơn thuần là sự chuộc lỗi mà còn là sự trưởng thành.
một người đàn ông đã vắng mặt trong cuộc hôn nhân của mình, rồi dành 6 năm sau khi ly hôn để trở thành một người cha tốt, bản thân điều đó đã là một hình thức trưởng thành rồi. Hơn nữa, sự phát triển kiểu này không đạt được thông qua lời nói suông mà thông qua những hành động tích lũy dần dần. Phùng Thiệu Phong có thể không còn hào nhoáng hay thành công như xưa, nhưng giờ đây ông có thứ quan trọng hơn, một cậu con trai khỏe mạnh và hạnh phúc cùng một người vợ cũ có thể đối mặt với quá khứ một cách thanh thản. Trong 6 năm qua, anh ấy đã chứng minh theo cách riêng của mình rằng ly hôn không phải là dấu chấm hết, mà là một khởi đầu mới. Bạn nghĩ sao? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn trong phần bình luận nhé!